Một câu chuyện hài, thưa các bạn. Bộ phim Ấm Trà thần kỳ. Càng đớn đau thì càng nhiều tiền. Nghe có vẻ như có gì đó bạo lực tình ái ở đây. Nhưng không, câu chuyện chỉ đơn thuần là hai vợ chồng càng làm cho nhau tổn thương cả thể xác và tinh thần bao nhiêu thì càng kiếm được nhiều tiền bấy nhiêu. Từ cặp vợ chồng lương thiện, yêu thương nhau hết mực, giờ đây trong đầu chúng nó chỉ toàn nghĩ cách hành hạ lẫn nhau, rồi sau đó chúng hành hạ luôn những người xung quanh để kiếm tiền. Alice và John, cặp vợ chồng đỗ nghèo khỉ có vẻ hạnh phúc thế, nhưng tình yêu không nuôi được chiếc bụng đói. Em yêu, anh muốn ăn sáng. Hết thức ăn rồi, hay là tối nay sang nhà ngoại ăn trực? Là người tự trọng, John lắc đầu từ chối. Bụng đói meo, John leo lên chiếc xe đạp cà tàng để đến chỗ làm. Cô vợ Alice tốt nghiệp loại giỏi, nàng muốn tìm công việc tầm cao tại công ty danh tiếng. Thần may mắn chưa mỉm cười với nàng, vì thế mãi vẫn không có công ty nào mời cô về làm lãnh đạo. Thà thất nghiệp chứ không chịu làm nhân viên quèn. Hai vợ chồng sống nhờ đồng lương còm của anh chồng. Thiếu thốn đến nỗi không đủ trả tiền trọ. Tội nghiệp, em lấy nhầm chồng rồi. Anh chủ nhà tặc lưỡi. Họp lớp, họ xấu hổ khi thấy mình quá tồi tàn so với đám bạn. Dù thời đi học, Alice là một học sinh nổi bật và có nhiều triển vọng thành công nhất lớp. Cô bạn học thường xuyên chép bài của nàng đây rồi. Cô ấy lột xác thành một quý cô xinh đẹp và quyền lực biết bao. Thật là ghen tị. Sáng hôm sau, trên đường đi mua thức ăn, một chiếc xe tải đâm vào xe họ. Khi cảnh sát đến nơi, họ phát hiện có người đã cưa đổ biển báo dừng xe. Trong lúc mọi người đang thảo luận về vụ tai nạn, Alice để ý thấy một người phụ nữ lớn tuổi bước ra khỏi cửa hàng đồ cổ phía bên kia đường. Bà lấy một chiếc ấm trà bằng đồng từ một ống cống. Alice tò mò đi theo người phụ nữ vào cửa hàng. Không thấy vợ đâu, John vào cửa hàng tìm Alice và hối thúc cô vợ nhanh chóng lên xe ra về. Vì muốn có thứ gì đó để trình bày tại buổi giới thiệu đồ cổ sắp tới, Alice quyết định đánh cắp chiếc ấm trà bằng đồng và tháo chạy khỏi cửa hàng trong khi người phụ nữ đang nghe điện thoại. Về nhà, khi đang sấy tóc, Alice vô tình tự làm đau mình và nhìn thấy ấm trà bằng đồng kêu lục cục. Khi kiểm tra cô tìm thấy $200 bên trong. Tự đốt tay mình, tiền lại xuất hiện trong ấm trà. Alice sau đó tiếp tục tự làm mình bị thương để có thêm tiền. Khi cô vợ đang say sưa kiếm tiền bằng cách tự hành hạ bản thân, thì anh chồng thất thiểu đi về thông báo mình đã bị sa thải. Đừng lo lắng. Cô vợ đập vào mặt chồng và cho anh ta xem số tiền hiện ra bên trong ấm trà. Hôm nay không phải cả tháng 4, đừng có đùa nữa. Anh chồng nghĩ Alice đang trêu mình. Chơi lớn, cô vợ cho anh chồng xem ấm trà trống không rồi nhanh chân nện một cú như trời giáng vào háng. Anh càng la tiền càng bay ra. Kiếm tiền kiểu gì chứ kiểu này thốn vãi. John không mấy thích thú cái ấm trà quái đản kia. Hôm sau, anh lén đem trả cho người phụ nữ lớn tuổi nhưng cửa hàng đã đóng cửa. John sau đó mang ấm trà đến buổi giới thiệu đồ cổ đang được phát sóng trên TV. Khi Lee nhìn thấy ấm trà, ông lập tức đánh dấu vị trí của nó trên bản đồ. John mang ấm trà trở về nhà. Hai vợ chồng quyết định chỉ sử dụng nó để kiếm đúng $1 triệu mà thôi. Alice đến tiệm wax lông, John đến phòng nha sĩ. Xong việc, cả hai đến tiệm xăm mình. Vãi cả hai vợ chồng, để có nhiều tiền chúng nó xăm sống không cần thuốc tê. Đồng tiền vạn năng thật. Để có tiền người ta có thể đánh đổi mọi thứ. Sau khi trải qua mọi nỗi đau, họ kiếm được gần $200.000 và giấu trong bồn cầu. Còn thiếu một ít là đủ 200.000 chẵn, chúng nó lại lôi nhau ra đánh đập, hành hạ. Hài vãi. Nội ngoại đến thăm và thắc mắc vì sự giàu có của hai vợ chồng. Không nghĩ được lý do gì ra hồn, tụi nó nói rằng kiếm được nhiều tiền nhờ bán trứng và tinh trùng cho những người hiếm muộn. Một hôm, hai gã lạ mặt xuất hiện, họ xông vào choảng John tới tấp để buộc anh ta đưa ra ấm trà. Họ nhìn thấy anh với ấm trà trên TV. Bà của họ đã bị mất ấm trà trước khi qua đời. Alice nhanh trí nói rằng, cô đã bán cái ấm cho người khác và dúi tiền vào tay họ để họ rời đi. Sau một thời gian, hai vợ chồng đến thư viện để tìm hiểu về chiếc ấm kỳ lạ. Họ không tìm thấy gì nhiều ngoài thông tin về những hậu quả khi sử dụng cái ấm ma thuật. Muốn giấu chồng, Alice đã nhanh tay xé mất trang giấy nói về nội dung đó. Cô vợ nói với John đừng quá lo lắng, đến lúc hưởng thụ rồi. Họ mua xe, mua nhà và những món đồ xa hoa khác. Trong bữa tiệc tân gia, Lee bấm chuông cửa, tự giới thiệu mình là thành viên của hội thông thiên học, am hiểu về đồ cổ. John muốn nghe Lee nói gì về chiếc ấm trà, nhưng Alice sợ Lee có thể đánh cắp nó. Nói dối rằng họ đã tặng ấm trà cho một viện bảo tàng, nhưng Lee không tin. Anh cảnh báo cặp đôi đang gặp nguy hiểm nghiêm trọng. Họ phải trao trả ấm trà cho anh mọi rắc rối của họ sẽ chấm dứt. Nhưng Alice phớt lờ và đóng sầm cửa trước mặt anh ta. Một đêm, hai gã anh em kia lại đến. Họ biết hai vợ chồng đang giữ ấm trà. Cứ việc giữ đi họ không quan tâm vì bà họ đã quá khổ sở với chiếc ấm tà ác kia rồi. Biển báo kia là do bà đã cố ý đốn ngã để dụ Alice đánh cắp cái ấm. Họ chỉ cần tiền thôi.
Thế là cả hai đánh cắp luôn số tiền mà Alice và John đã đau đớn khổ sở để kiếm được. Sau vụ cướp, John và Alice cố gắng kiếm nhiều tiền hơn bằng cách tự làm tổn thương mình, nhưng chỉ có những tờ tiền nhỏ xuất hiện. Chiếc ấm đã không sản xuất nhiều tiền như trước nữa. Cần phải mạnh tay hơn. John đến gặp một tay xã hội đen và chọc tức anh ta để được hắn nện cho một trận nhừ tử. Một ngày nọ, Alice nhận ra khi họ ở gần những người bị đau họ cũng kiếm được tiền. Thế là hai vợ chồng thường xuyên túc trực tại sàn đấm bốc, phòng nha khoa, thậm chí cả nhà hộ sinh. Bà mẹ nó, đang đẻ mà nó cũng không tha. Đang cơn say tiền, cô vợ còn định tông luôn vào người vô gia cư để cá kiếm. May mắn thay anh chồng đã kịp ngăn cản. Thế rồi cả hai cãi nhau. Anh là đồ bất tài, đồ nhân viên quèn còn bị sa thải. Còn hơn cô, không kiếm được đồng nào suốt ngày ăn bám chồng. Ấm trà lại lục cục, tiền lại xuất hiện. Thì ra họ có thể kiếm được tiền từ nỗi đau tinh thần. Tôi đã hôn nhỏ bạn của cô. Anh ngon nhỉ, tôi đã ngủ với thằng bạn anh trước khi lấy anh. Ôi giời ơi! Thế là cả hai liên tục tổn thương nhau, bằng cách tiết lộ các bí mật từ lâu họ giấu kín. Rất nhiều tiền đổ ra từ ấm trà nhưng đối với họ như thế chưa đủ. Alice thậm chí còn đào một cái huyệt, và muốn xuống tay với những kẻ xấu xa trong xã hội. Vừa thay trời hành đạo vừa có thể kiếm tiền, tội gì không làm. Vẫn còn chút tỉnh táo, anh chồng khuyên cô vợ dừng lại, có vẻ họ đã đi quá xa. Nhưng cô vợ vẫn tiếp tục đào bới. John đến gặp Lee, anh khuyên John hãy đưa trả ấm trà. Đêm đó, Alice đi tắm, cô thấy một khuôn mặt ma quái khi nhìn mình trong gương. Khi ra khỏi phòng tắm, cô thấy John đang ngồi bên cửa sổ, tay ôm ấm trà. Anh bắt Alice hứa sẽ ngừng sử dụng và trao trả nó cho Lee. Nói xong anh nhảy xuống. Bừng tỉnh, Alice ngay lập tức chạy đến chỗ John, mặc kệ tiền bay tung tóe. Khi John tỉnh lại, Alice hứa với anh rằng cô sẽ rời xa vật bị nguyền rủa kia. Đêm đó, người chủ trọ quen biết, sau nhiều lần rình mò đã biết được bí mật từ ấm trà. Hắn đột nhập và đánh cắp ấm trà. Không muốn, chiếc ấm lọt vào tay kẻ xấu. Hai vợ chồng quyết định đòi lại. Khi hai vợ chồng Alice vật lộn với vợ chồng nhà kia, hai anh em xấu xa lại mò vào và yêu cầu đưa ấm trà cho họ. Mọi người lao vào đấu súng. Kết thúc cuộc đấu súng, tiền bay như bươm bướm khắp nhà. 4 người kia đã chết. Hai vợ chồng gom tiền và mang ấm trà trao trả cho Lee đang chờ ở bên ngoài. Với số tiền có được, hai vợ chồng đi làm từ thiện trong khi Lee ra biển, và thả ấm trà vào lòng đại dương. Lòng tham của con người thật nguy hiểm, cũng may hai vợ chồng Alice đã kịp dừng lại trước khi quá muộn. Tiền quan trọng nhưng chúng ta cần biết đủ thì mới cân bằng được cuộc sống. Đừng để chúng ta quá nghèo khi chỉ có mỗi tiền các bạn nhé. Mình chỉ tóm tắt đến đây thôi. Đừng quên like và đăng ký để ủng hộ kênh của Hà nhé. Trân trọng cảm ơn và mến chào tạm biệt các bạn.